Bộ ngoại truyện Rimuru và lớp học ám sát Assassination Classroom. Tập 5. Itona. Nhớ like và đăng ký kênh để mình có thêm động lực làm nhiều video hay hơn nữa nhé. Tua đến sáng hôm sau, tôi hiện đang ở trong lớp của mình và đang nghe mấy đứa trong lớp bàn về cãi vụ gì đó, do tò mò nên tôi lại gần xem thử. Ủa có chuyện gì vậy? Tôi hỏi. À há, chuyện của Koro-sensei, Yuma. Koro-sensei dính chuyện gì vậy? Tôi nói. Cậu nhìn đi, Yuma. Tôi nhìn vào thì thấy một vài tờ báo và nó khá nhạy cảm. Rầm, tiếng mở cửa. Koro-sensei bước vào lớp với nụ cười như mọi khi rồi nhìn vào thì thấy cả lớp đang tụ tập ở ngay cái bảng đầu nhìn thầy với ánh mắt khinh bỉ. Các em bị gì vậy? Koro, thầy xem đi rồi tính tiếp, tôi nói đưa cuốn báo. Koro-sensei cầm lấy rồi đọc thì thầy khá hoảng vì những nội dung được ghi trong đó. Koro-sensei là thầy làm đúng không? Tôi hỏi. Khoan đã, thầy không có mà, thấy hoàn toàn không biết gì hết. Koro hoảng loạn đáp. Thế thầy có bằng chứng gì không? Tôi. Để xem, Koro nói rồi nhìn lên trời. À, nhớ rồi, hôm qua thầy đã di chuyển qua lại giữa cao độ 10,000 và 30,000 để lắc khoai tây. Koro nói, cái ông nói như đó là chuyện bình thường mà con người có thể làm được vậy. Tôi nghĩ. Mọi người, thôi đi, Yuma nói. Đúng là Koro-sensei có rất nhiều ham muốn trần tục, nhưng những gì thầy ấy làm chỉ là đọc sách người lớn bị vứt đi, bị mua chuộc bởi áo tắm. Nhìn chằm chằm vào người mẫu tắm trong giờ nghỉ, Yuma nói. Trời, giáo viên mà để học sinh biết hết mấy thứ như vậy luôn à? Tôi nghĩ, và gửi thư nói rằng đừng dùng tay che ngực, để tôi lấy xúc tu che cho. Đột nhiên Koro-sensei lên tiếng. Ông này có vấn đề chắc luôn rồi, tôi nghĩ. Sau đó nhìn về phía Yuma thì nghe cậu ta kêu ông thầy đi đầu thú. Cả Isogai nữa sao? Thất quá đáng, thầy vô tội mà. Nếu đã vậy thì đến phòng giáo viên đi, để chứng minh thầy còn lý trí. Koro nói tới phòng giáo viên. Koro-sensei đang đứng trước bàn làm việc của mình kéo ngăn bàn ra để lộ một chồng sách đen ở trong đó rồi nói. Thầy sẽ vứt hết bộ sưu tập tạp chí áo tắm cho các em xem. Koro nói, làm vậy càng dễ bị nghi ngờ hơn á, tôi nghĩ. Vậy Koro-sensei, tôi vừa nghĩ ra một ý tưởng. Hả, hay em tin thầy rồi ư? Koro nói. À không ạ, em chỉ muốn giúp thầy một chút thôi, tôi nói rồi cầm một cái bật lửa lên. Ê, đừng mà, Koro hoảng loạn đáp thì đột nhiên có ai đó lên tiếng. Mọi người ơi, xem nè, sổ điểm danh ý. Trước tên các bạn nữ đều có một chữ cái và nó chính là cỡ cắp của mọi người đó. Hinata lên tiếng, tôi cũng khá bất ngờ về cái này, không phải là vì độ biến thái của ông thầy mà sao trong cái sổ điểm danh của lớp còn có chỗ dự đoán kích cỡ ngực của tôi nếu tôi là con gái nữa. Ông thầy này bệnh thật rồi, tôi nổi gân xanh trên trán. Đang hơi cáu về vụ vừa rồi thì tự nhiên Kaede hét to khi đang cầm cuốn sổ điểm danh như muốn đánh vào mặt Koro-sensei vậy. Này, sao chỉ có em là mãi phẳng vậy hả? Kaede nói. À, đúng rồi, đóng ngoặc móc, thầy đang chuẩn bị tiệc thịt nướng với các em sau giờ học. Koro nói rồi lấy từ đâu ra một cái thùng. Koro-sensei đừng đánh trống lảng, tôi nói với giọng khinh thường. Thôi nào, Koro nói rồi mở nắp thùng. Coi nè, trông ngon lành ca. Koro-sensei chưa nói xong tự nhiên nhận ra có gì đó sai sai. He, Koro, chúng em xin được phép trở về lớp trước, tôi nói rồi cả lớp cùng trở về với sự thất vọng. Sau khi tan học, Koro-sensei ra khỏi lớp, chúng tôi đã kết thúc buổi học với một bầu không khí khá u ám và hiện giờ cả lớp cũng đang khá im lặng. Tuy đã tan học nhưng chưa ai có dấu hiệu định di chuyển về nhà. Ha, hôm nay đúng là một ngày khó khăn nhỉ. Có sợ không chịu nổi mà chạy mất không? Kama nói, nhưng có đúng là thầy ấy làm không?
Đây là một tội nghiêm trọng đấy, Nagisa nói. So với việc phá hủy trái đất còn dễ thương chán, Kama nói. Thì đúng, Nagisa trả lời. Nhưng với vận tốc mạch 20 thì sẽ không để lại vật chứng lộ liễu thế đâu, Kama nói rồi ném một quả bóng rổ từ trong ngăn bàn tới chỗ Nagisa. Bắt lấy Nagisa, đây là quả bóng trong nhà thể chất. Chắc chắn thầy phải biết rằng nếu làm những chuyện này thì hình tượng thầy giáo trong mắt chúng ta sẽ chết. Đối với tên quái vậy đó thì để mất niềm tin của chúng ta cũng tương tự như việc bị ám sát vậy, Kama. Tớ cũng nghĩ vậy, Nagisa. Kaede đứng lên nói, nhưng thế thì rốt cuộc là ai? Kaede hỏi. Đột nhiên một đứa trong lớp ra vẻ nghiêm túc nói chuyện một cách ngầu lòi, sau đó là phát khùng lên nói là có một Koro-sensei fake như những kẻ phản diện trong phim anh hùng. Ảo phim ít thôi, tôi nói. Chính vì thế bật mốt nghiêm túc, thủ phạm là một kẻ nắm rất rõ thông tin về Koro-sensei. Ritsu, hãy giúp tớ tìm kiếm manh mối. Đi đúng hướng rồi đấy. Không rõ hắn có mục đích gì khi làm những chuyện này. Nhưng thử tưởng tượng xem nếu lời đồn lan rộng, khiến đối tượng được treo thưởng chạy khỏi thị trấn. Chúng ta sẽ mất tất cả. Hãy tự tay xử lý tên thủ phạm và khiến con bạch tuộc mang nợ nào, Kama nói. Rõ cả lớp, sau khi cả lớp đồng tình với nhau để bắt tên Koro-sensei mạo danh thì hiện giờ chúng tôi đang đứng nấp ở gần nơi tên giả mạo sẽ thực hiện hành vi của mình. Fuwa nè, sao cậu biết thủ phạm sẽ chọn ngôi nhà này vậy? Đây là nơi huấn luyện của thần tượng chuyên nghiệp. Trong 2 tuần vừa rồi, có một nhóm thần tượng ngực bự đã luyện tập hát ở đây, Fuwa nói rồi đưa chiếc điện thoại của mình ra. Cái quái gì vậy, chỉ vì thế mà lại tự tin như vậy sao, tôi nghĩ. Đúng vậy, xét theo tâm lý của tên tội phạm thì khả năng hắn chọn chỗ này là 99,97%, Ristis. Và ngày mai là ngày tập cuối cùng. Thủ phạm sẽ không thể để tuột món mồi ngon này đâu. Fuwa, nghe cái lý do vẫn ảo quá, tôi nghĩ. Sau đó chúng tôi nhìn xung quanh để tìm tên thủ phạm thì thấy một hình bóng quen thuộc, đó chính là Koro-sensei đang núp sau bụi cây gần đó, chắc cũng để rình tên đã giả mạo thầy ấy. Gì chứ, thầy ấy định rình tên thủ phạm à, Nagisa? Cái bộ dạng đó nhìn cứ như tên trộm thật sự vậy, Ryoma. Nhìn kìa, tức giận với thủ phạm là một chuyện, nhưng thầy ấy đang nhìn quần lót với một cách hưng phấn, Fuwa nói khi thấy hình ảnh phản chiếu qua cái kính mà Koro-sensei đang đeo. Nhìn chả khác nào thủ phạm thật sự luôn. Ryoma, nè bên đó, Kama nói để thu hút sự chú ý của chúng tôi. Có ai đang đến? Một người to lớn đội mũ bảo hiểm màu vàng, Fuwa nói, còn tên kia bắt đầu hành động đi. Với tốc độ khá kinh ngạc hắn ta nhanh chóng giật hết các trang phục đang được phơi. Ngay sau khi giật xong hắn đã bỏ chạy, nhưng Koro-sensei đã xuất hiện và bắt hắn lại. Chuyển sang phía Koro-sensei, bắt được rồi, Koro-sensei nói, vậy là người đã cải trang thành ta và làm những chuyện ta chỉ dám làm trong mơ nhỉ. Cái ông thầy này, tôi nói, ta sẽ lột trần ngươi và chăm sóc từ đầu đến chân, Koro-sensei nói. Trở lại với nhóm Rimuru. Nhìn thầy còn tệ hơn tên trộm nữa, tôi lên tiếng. Điệu cười cũng y như báo cáo luôn, Kama. Chuyển sang phía Koro-sensei, hiện thầy ấy đang tháo cái mũ đã che mặt của tên trộm lại bằng một cách khá thô bạo. Nào, lộ mặt ra đây, tên giả mạo. Koro-sensei, sau một lúc giằng co thầy ấy đã tháo được chiếc mũ ra để lộ ra một người đàn ông đeo kính, và đây là lần đầu tôi thấy người này, nhưng có vẻ những người khác thì có quen. Người đó hình như là cấp dưới của Karasuma Sensei. Fuwa, tại sao anh lại làm chuyện này? Koro-sensei nói rồi đột nhiên mặt đất ở chỗ thầy đứng bắt đầu có biến, nó tạo ra một cái nhìn như cái thùng để nhốt thầy ấy. Ta đã đàm phán với chính phủ để mượn một thuộc cấp của Karasuma Sensei. Để dụ ngươi vào cái lồng làm bằng vật liệu, chống ngươi, này. Đây là cách mà học sinh của ngươi đã làm trên hòn đảo phía Nam. Đúng là tuổi trẻ sáng tạo.
Để đánh thì trước tiên phải nhốt. Nào, thầy Koro bắt đầu trận tử chiến cuối cùng thôi. Tên bị ẩn búng tay một cái thì có một thằng nóc với mấy sợi tóc dài như mấy cái xúc tu của Koro Sensei nhảy xuống. Itona, mấy đứa trong lớp, anh yếu hơn tôi rất nhiều, Itona nói rồi tấn công Koro Sensei. Đầu tiên là bất ngờ thay đổi sàng đấu. Sau đó thì tấn công. Nhốt hắn lại thì tấn công cũng dễ dàng hơn. Là chiến thuật của mấy đứa đấy, tên bí ẩn nói. Chiến thuật nào nhỉ, tôi nghĩ, Shiro, tất cả là âm mưu của ông sao? Ryoma, đúng vậy, khi mất niềm tin của học sinh, con quái vật đó sẽ trở nên hoảng loạn. Dù thấy nó hơi đáng ngờ thì vẫn lao thẳng vào. Đúng là một tên ngốc, Shiro phân tích, chết tiệt, hắn ta là con mồi của bọn tôi mà, Ryoma. Sao lần nào cũng chơi bẩn quá vậy? Phù hoa, đó là cách gọi là cách làm của người lớn, Shiro. Ông chắc là ông lớn hơn tôi không, tôi nghĩ. Trên xúc tu của Itona được gắn găng tay với các vật liệu chống con bạch tuộc đó. Cứ mỗi lần tiếp xúc với xúc tu là cơ thể hắn sẽ tích tụ sát thương. Nhưng xem ra chưa đủ để kết liễu hắn, Shiro. Không biết tình hình bên trong thế nào rồi nhỉ, tôi nghĩ. Mà cậu nhóc đó kêu là Koro Sensei yếu hơn cậu nhóc đó sao? Một kẻ hiếu chiến nhỉ, tôi nghĩ. À phải rồi, nếu là một kẻ hiếu chiến thì... Nè Itona, cậu kêu Koro Sensei yếu hơn cậu mà trong khi Koro Sensei đang gặp bất lợi mà vẫn không giết được sao? Tên kém cỏi, tôi nói với giọng khinh bỉ. Như hiểu được ý của tôi, lớp tôi cũng bắt đầu lên tiếng làm cho Itona tức điên. Sao thế, vẫn chưa giết được à? Có cần tôi chỉ cậu cách giết thầy ấy không? Tôi nói, có vẻ nó đang rất có tác dụng vì hiện tại tốc độ dùng xúc tu của Itona đang tăng lên. Nè đồ con gà có ngon, ra đây chơi 1 với 1 đi, tôi cười nói. Itona nghe vậy thì nhìn sang phía tôi với ánh mắt khinh bỉ. Sao thế, sợ rồi à? Tôi nói, hay là cậu đang muốn đánh tôi? Tôi hỏi, nếu muốn thì tới đây đi, tôi cười khiêu khích. Nghe thế Itona càng tức điên lên. Cậu nghĩ cậu có thể đấu lại tôi? Itona, tất nhiên, tôi nói như đó là điều thản nhiên. Nghe vậy Itona cảm thấy mình đang bị khinh thường nên để chứng minh sức mạnh cậu ta chuyển mục tiêu sang phía tôi. Nào có ngon thì tới đi, tôi cười nói. Itona nghe vậy liền quất xúc tu về phía tôi kích hoạt ra tốc tư duy, nên dễ dàng né nó. Sao chứ? Itona ngạc nhiên rồi dùng nhiều xúc tu hơn tấn công tôi, nhưng tất cả đều bị tôi né dễ dàng. Chỉ có thể thôi sao? Kém quá so với Koro Sensei cậu chẳng là gì, tôi cười nói. Câm miệng, Itona nói rồi tốc độ tung xúc tu của cậu ta tăng lên, tuy nhiên tôi vẫn có thể né nó khá dễ dàng. Này sao chỉ toàn né thế, cậu mạnh miệng thể cơ mà Itona. Được thôi, tôi cười nói rồi lấy con dao và khẩu súng bằng vật liệu chống Koro Sensei ra chạy tới chỗ Itona. Itona vẫn đang tấn công tôi, còn tôi thì vẫn tiếp tục né để tiến tới chỗ cậu ta. Cộng với sự giúp đỡ của lớp 3E, tôi hiện đã tiến tới rất gần chỗ của Itona, nhưng mặt đất cả khu đó đột nhiên bị sụp đổ. Tôi liền nhìn tới chỗ của ông Shiro. Là ông làm à Shiro? Tôi hỏi. Mở ngoặc móc đóng ngoặc móc. Ông không trả lời. Có vẻ ông ta không biết gì về vụ này. Tôi. Đột nhiên một cơn ớn lạnh chạy qua người tôi. Nó là gì? Nguồn ma lực này mạnh quá, tôi ngạc nhiên. Sau một lúc tất cả đã dừng lại, để lại một khu đất hoang toàn. Tôi nhìn xung quanh thì cũng chẳng thấy ai ở gần đấy. Thế thì nguồn ma lực đó từ đâu ra? Chẳng lẽ mấy con người khác thường ở đây có thể có ma lực, tôi nghĩ. Rồi nhìn về phía Itona thì thấy cậu ta nằm quằn quại trong đau đớn, còn Koro Sensei sau khi hồi phục đã thoát ra khỏi cái lồng nhốt thầy ấy bằng cách nhảy ra khỏi đó. Đầu đau quá, não như muốn nổ tung Itona. Koro Sensei thấy vậy liền chạy tới. Này, ông đã làm gì, tôi nói. Do cú sốc từ thất bại liên tiếp nên xúc tu bắt đầu đục khoét tinh thần, Sire. Xem ra ai đó đã thất bại rồi.
Vậy là nó không thể thực hiện được kế sách của mình, Shiro. Ông đang nói gì vậy? Tôi hỏi. Itona, nếu như giới hạn chỉ có vậy thì tổ chức sẽ ngừng chi trả đấy, Shiro. Tổ chức sao? Tổ chức nào? Tôi nghĩ. Không phải ta ghét bỏ cậu, nhưng để đầu tư cho mẫu mới thì sẽ đến lúc phỉa cắt lỗ từ mẫu cũ thôi. Tạm biệt, Itona, từ giờ hãy tự lo liệu nhé. Ông khoan đi đã, tôi hét to. Như không để ý lời của tôi, hắn ta tiếp tục bước đi. Sau đó Itona cũng gượng giật rồi phóng đi mất. Còn Koro-sensei thì gục xuống vì mệt mỏi. Koro-sensei, cả lớp hét to. Cảm ơn các bạn đã xem video, nếu các bạn thấy hay thì cho mình một like và đăng ký kênh nhé.